nên công khai giới tính với gia đình, open với những người thân của mình hơn để cho gia đình hiểu mình hơn. Giang nói vậy thì có nghĩa là Giang đã come out với gia đình chưa? Chưa. Love is Blind không chỉ là một chương trình tìm bạn hẹn hò mà còn là một cơ hội để bạn khám phá và hoàn thiện bản thân mình hơn thông qua buổi trò chuyện với các guru của chương trình. Nhưng mà tôi không biết bắt đầu hẹn hò từ đâu cả. Tôi đã từng thất bại trong những mối quan hệ cũ. Đã bao giờ bạn thật sự hiểu rõ bản thân mình muốn gì chưa? Tôi còn rất trẻ. Tôi muốn tìm bạn, nhưng mà ba mẹ tôi muốn tôi lập gia đình và sinh con. Hôn nhân là kết quả, chứ không phải là nguyên nhân của một quá trình. Thế thì LGBT có quyền được hẹn hò không? Chúng tôi sẵn sàng chào đón mọi giới tính, mọi tôn giáo, mọi ngôn ngữ và màu da. Nhưng mà tôi không biết mặc gì để gây ấn tượng trước mỗi buổi hẹn hò. Hãy là chính bạn, nhưng thật gọn gàng và chỉnh chu. Có phải ở thời đại công nghệ mọi thứ quá dễ dàng với một ứng dụng hẹn hò? Chưa chắc à nha. Ở thời đại này ai cũng chăm dùng Photoshop với lại xài filter. Gặp nhau thì chỉ dán mặt vào điện thoại. Mấy ai quan tâm đến đối phương đang nghĩ gì? Vậy bạn đang nghĩ gì? Mình nghĩ là giọng nói của bạn thật là ấm áp. Love is Blind mong muốn đem đến cho bạn một trải nghiệm hẹn hò đúng nghĩa, một cuộc đối thoại đặc biệt mà bạn không biết mặt đối phương. Có thể bạn sẽ tìm được một tâm hồn đồng điệu. Có thể bạn sẽ thay đổi những định kiến của bản thân. Bạn sẽ là người quyết định. Sau tất cả, hai bạn có muốn nhìn thấy nhau không? Xin chào mọi người, mình tên là Giang. Mọi người có thể gọi mình là Giang Coco. Hiện tại mình đang làm sale cho công ty Hà Nội A. I love dancing. Câu châm ngôn của em mà em tâm niệm nhất là When there's a will, there's a way. Xin chào chị Tonya, xin chào Giang Coco. Chào anh ạ. Đất xin giới thiệu với lại chị Tonya là đây là một trong những bạn mà trẻ nhất trong cái dàn cast của Love is Blind. Giang, em nghĩ coi là cái lý do mà anh Dustin chọn em là gì? Em nghĩ là trong hồ sơ của mình khi em gửi cho anh Dustin thì em đã từng tham gia tổ chức những cái chương trình LGBT và có thể nó cũng phù hợp khá là match với cái essential của chương trình của anh Dustin. Thực ra yếu tố phù hợp nó cũng là một trong số những cái điều rất là cơ bản trong cái câu chuyện của Love is Blind ngày hôm nay. Đối với cả phương diện của những bậc phụ huynh, người ta sẽ nhìn tình yêu đồng giới như thế nào? Nó cũng sẽ có rất là nhiều màu sắc. Thực ra thì không có cái công thức nào cho các phụ huynh trong cái việc ứng xử với cái tình yêu đồng giới của các con. Sẽ có 3 nhóm như sau Giang. Một đó là họ sẽ đồng thuận và họ vui với cái niềm vui đó của con mình khi con mình tìm được một cái tình yêu chân thành bất kể giới nào. Hai đó là họ cũng sẽ cảm thấy hụt hẫng và đau khổ nếu như họ bước ra từ cái nhận thức cho rằng là giới tính nó chỉ đơn thuần là dị tính, và lúc này họ sẽ hụt hẫng. Cái hụt hẫng ở đó không phải vì họ ghét con họ, mà bởi vì nó không đúng với cái kỳ vọng của ba mẹ. Và cái dạng thứ ba đó là họ cũng bối rối. Họ vừa hiểu rằng đó là con và đó là sự lựa chọn của con, nhưng mà để chấp nhận nó thì họ cũng không có dễ dàng chấp nhận. Nhưng mà phản ứng một cách rất là quyết liệt như cái nhóm phụ huynh thứ hai thì không. Chúng ta sẽ phải tự quan sát quan điểm của ba mẹ trong những cái vấn đề khác của cuộc sống hàng ngày để mình có thể tự mặc định được rằng là ok, ba mẹ sẽ rơi vào nhóm nào trong 3 nhóm và chúng ta sẽ có những cái kiểu hành xử khác nhau. Cho bản thân em thì em sẽ muốn là phụ huynh luôn luôn là đồng ý với cả các bạn. Sự thật thì theo em thấy thì vẫn còn rất nhiều phụ huynh chưa có cái nhìn về sự cởi mở. Bản thân anh cũng đã từng come out với gia đình của anh và anh chỉ come out với mẹ thôi. Còn nhỏ lúc đó khoảng 15 tuổi. Nhưng phản ứng của mẹ là gì? Khóc. Vậy là mẹ bình thường á? Mẹ bình thường. Mẹ khóc là mẹ bình thường á, chứ lúc đó mà mẹ không khóc mới bất thường á. Cái câu chốt của mẹ là mẹ nghĩ là con sẽ thay đổi. Từ đó bây giờ là không nói chuyện đó nữa. Và mẹ vẫn quan sát cuộc sống của mình với Đúng một cái tâm rồi. thế rất là bình thản. Bởi vì em sống hạnh phúc. Don't ask, don't tell Dạ. là cái chỉ tiêu từ đó đến giờ và sẽ mãi mãi là như vậy. Nhưng ít ra là mình đã tự tin mình nói rồi. Lý do là em không có một quan hệ nào hiện tại, Dạ. nên em cũng chưa biết được là mình sẽ có cái sự kiện đấy xảy ra hay không.
Có nghĩa là bạn này thì lại rất là thận trọng. Chỉ khi nào mà tất cả những cái thông tin liên quan đến điều này nó phải rất là chắc chắn thì bạn đó mới quyết định đưa ra một cái gọi là một cái thông cáo báo chí cuối cùng. Đúng. Cho ba mẹ. Đó cũng là một cái biểu hiện của tính trách nhiệm. Dạ. Thực ra chị nghĩ đó là cái tính trách nhiệm, tức là mình cũng đã giảm tải được cái sự hoang mang. Và khi thông tin mình đưa ra nó phải là một thông tin rất là chắc chắn cho phụ huynh. Ok, như vậy thì điều này có nghĩa là chị đang dự cảm rằng là cái đòi hỏi của em cũng sẽ khá cao với cái người mà em quyết định mình kết nối, bởi vì cái tính trách nhiệm và cái sự kỹ lưỡng. Em có nghĩ là mình là một cái người khá là chỉnh chu và khó tính không? Em nghĩ mình khá là kỹ tính á. Em có sợ rằng là chính cái sự kỹ tính của mình nó có thể trở thành rào cản trong cái việc mình chấp nhận một cái người khác không? Có ạ. Và đã từng có những cái trải nghiệm không vui vì cái điều này chưa? Vì quá kỹ tính mà mình quyết định say goodbye với một mối quan hệ nào đó, thậm chí là bạn bè bình thường. Em khá là kỹ tính nhưng mà cũng có những cái experience up and down, nhưng mà thường thì em những cái mối quan hệ của em rất là hòa hợp ạ. Có vẻ như đây là một ca khá là phức hợp về tính tâm lý. Phức hợp, Dạ, rất phức mâu hợp. thuẫn. Khi mà đọc profile em cũng thấy chà, cái ca này khó nha. Mà nhìn lại coi, ui, trẻ quá. Bạn còn rất nhiều thời gian nữa để trải nghiệm, để đau khổ. Nhưng mà đã bao giờ em nhận phải một cái góp ý hoặc là một cái nhận xét từ người khác là thực ra cái độ tuổi thực của em với cái hình nền, cái biểu hiện của em, hai cái thông tin này nó không khớp chưa? Rất nhiều ạ. Rất nhiều. Em có lý giải được lý do không? Em nghĩ là một phần do em trưởng thành khá là lớn và cũng rất là độc lập. Yeah. Nên cái experience của em cũng nhiều hơn so với cả các bạn cùng trang lứa. Như em mà ở ngoài Hà Nội, các gia đình Hà Nội thì vẫn rất là truyền thống. Đúng. Bố mẹ thì vẫn quan niệm là con gái, nhất là con gái lớn lên là đến tuổi là phải lấy chồng, sinh con. Thì chị nghĩ thế nào về các bạn nữ quyết định là mình lớn lên mình sẽ đi làm, mình sống độc thân, mình không có theo cái lối suy nghĩ cũ của theo các gia đình truyền thống. Trước hết là chị rất là đồng cảm với cái nhìn của các bạn trong cái mối quan hệ với phụ huynh. Chúng ta cũng đừng quá gồng lên và cảm thấy bài trừ cái tư tưởng đó của phụ huynh, bởi vì hãy hiểu cho bố mẹ. Bố mẹ trưởng thành trong một bối cảnh văn hóa khác với chúng ta và họ được nuôi dạy khác với chúng ta. Đó là cái điều đầu tiên. Từ đó thì nó tạo ra một cái niềm tin. Với lại vốn dĩ khi bố mẹ chúng ta kết hôn thì mới tạo ra chúng ta. Thì khi mà họ kết hôn rồi thì họ luôn có một cái xu hướng là lấy cái trải nghiệm cuộc sống của mình để làm một cái công thức cho con cái. Chính vì vậy khi tôi đã kết hôn tôi mới đẻ ra các cô cậu. Thế thì cô cậu lớn lên cô cậu phải kết hôn. Đó là một cái mặc định mà đứng ở góc nhìn của phụ huynh họ không có sai. Điều đầu tiên chị vẫn muốn nói điều đó. Tuy nhiên cần phải công bằng với câu chuyện kết hôn. Ở đây chị không nói đến chuyện là nên kết hôn hay độc thân, mà hãy hiểu đúng về kết hôn trước đã. Kết hôn hay độc thân trước tiên nó là sự lựa chọn, nó là phong cách sống, chứ nó không phải là quy chuẩn đạo đức. Cái lựa chọn tốt nhất cho bản thân tất cả mỗi người đó là gì? Đó là khi bạn cảm thấy bạn phù hợp với cái lựa chọn đó thì bạn hãy lựa chọn. Nó giống như việc học đại học vậy thôi. Thì điều đầu tiên chị vẫn muốn nói rằng là các bạn sẽ phải vượt qua rào cản của phụ huynh. Và với cái rào cản này không phải là phụ huynh sai. Tại vì khi mà mình chấp nhận được điều này mình sẽ dễ thương lượng với phụ huynh hơn. Hai, đó là bạn phải tin rằng mình đủ những cái nhóm năng lực cho hai cái câu chuyện đó. Nếu bạn kết hôn, bạn có chấp nhận được sự khác biệt, bạn có hòa mình được với một đặc trưng văn hóa khác của một cái người được dạy từ một gia đình khác, bạn có chuẩn bị sẵn sàng cho cuộc sống chung với những cái trách nhiệm được ràng buộc ngay từ mặt pháp lý. Còn nếu như bạn độc thân thì bạn phải trả lời độc thân là cuộc sống như thế nào. Độc thân là một cuộc sống mà ở đó trước tiên là bạn phải đối diện với một cái dư luận xã hội vẫn còn cũ kỹ. Thế thì bạn có sống vui với cái dư luận đó không? Và bạn có đủ cái lý do để có niềm tin từ bên trong không? Thì đó là điều đầu tiên. Hai, đó là năng lực về tài chính. Ba, đó là các cái công việc mà mình có thể duy trì được cuộc sống của mình một cách vẫn hết sức là có ích và thuyết phục với mọi người. Thì chị nghĩ rằng câu chuyện này nó sẽ không nên khai thác từ việc ai đúng hay sai. Tự chung lại thì đáp án là gì? Là cuộc đời của ai người đó sống. Ba mẹ đến một ngày đẹp trời, họ sẽ được chúng ta thuyết phục bằng sự sống vui, sống khỏe, sống có ích của chúng ta. Như vậy thì nếu như bạn kết hôn theo đúng lời của ba mẹ, nhưng sau 5 năm hôn nhân của bạn rất là bi kịch, ba mẹ của bạn cũng sẽ không vui. Khi họ vượt qua được cái sự an tâm về con cái thì họ cũng sẽ không vui. Cho nên hãy cho họ thời gian và bạn sẽ phải thuyết phục họ trong cái khoảng thời gian đó bằng chính cái cuộc sống rất là có ích và rất là hạnh phúc của mình. Cho nên là trong chuyện này thì lời khuyên của chị cuối cùng là các bạn hãy chuẩn bị tinh thần để kiên trì theo đuổi khi bạn lựa chọn một cái lý tưởng sống nào đó. Và vấp phải phản đối từ phụ huynh là chuyện hết sức đương nhiên. Em cảm ơn chị ạ.
Anh giới thiệu với em, đây là guru Huyền Coco. Chị thấy rằng là Giang rất là nhỏ, vẫn còn rất là trẻ. Cái style, cái ngưỡng của em đang có vẻ hơi bị lớn so với tuổi. Cô gái này đang xuất hiện ở đây với một bộ đồ khá công sở đúng không Tin? Dạ, em có kêu bạn ấy đem 3 bộ đồ option đúng và rồi. mọi người hãy nhìn 3 bộ đồ có màu thật là khác nhau. Style hàng ngày của mình nó có thể trẻ trung hơn. Chị đang thấy em có vẻ thích style cá tính, một sắc sảo một chút. Đối với cả cái style này mình có thể kết hợp từ cái chuyện form dáng quần áo, nhưng mà mình có thể gỡ gạc lại một chút, gọi là màu sắc cho nó trẻ trung. Cái make up nữa, chị đang cảm giác cái make up này làm em bị già hơn. Đối với một buổi hẹn hò thì mình có thể chọn những cái make up nó nhẹ nhàng hơn một xíu. Về make up thì chị Huyền lát nữa sẽ ghi lại những cái cần thay đổi á. Khi mà em quay trở lại thì em sẽ trở lại với một cái diện mạo mới mà bên Makeup Artist One cũng có thể giúp em. Chỉ cần chỉnh lại một chút xíu trong những cái gì thường ngày của mình thôi. Ví dụ như thêm một chút phụ kiện này, chọn một đôi giày thoải mái với bản thân. Thế nhưng mà lựa chọn một chiếc đầm như thế này thực sự phải là lứa tuổi của chị. Đúng rồi. Đối với những cô gái trẻ như Giang mặc không có gì là không được, nhưng chỉ nó lãng phí cái sức trẻ. Đúng. Bởi vì tuổi trẻ nó còn đúng rồi. Vậy thì chị chọn cái nào? Chị thì chị chọn kia. Ok. Kết hợp với quần gì thì chị có thể tư vấn sau ha. Ok. Welcome to Love is Blind. Ok, điều đầu tiên ở trên bàn của các bạn sẽ có rượu tequila trong 4 cái ly shot gọi là Paloma shot. Các bạn hãy take one shot để chúng ta warm up. Yes. Cheers. Cheers. Khát nước quá. Hi, mình là Giang. Mình sẽ giữ bí mật tên của mình cho đến cuối chương trình. Mình đến từ Hà Nội. Mình đến từ Sài Gòn. Hiện tại thì mình đang làm kinh doanh. Mình cũng đang làm sale. Trên bàn của các bạn đều có cái sắp câu hỏi. Ai cũng có thể bắt đầu trước. Bạn sống theo cảm xúc hay lý trí? Tùy vào hoàn cảnh. Mình cố gắng giữ cân bằng nhưng mà bản thân mình thì cảm xúc vẫn nhiều hơn. Về mặt tình cảm, theo cảm xúc thì có thể dao động từ 60 cho đến 75%. Đối với Giang thì mặt cảm xúc của Giang sẽ từ 40 đến 50%. Còn lại thì Giang sẽ dành cho lý trí của mình. Thế bạn tìm một người có xu hướng giống mình là sống nhiều hơn thiên về cảm xúc hay là bạn tìm kiếm một người ngược lại mình? Mình đã là một người đã sống theo cảm xúc quá nhiều rồi, mà người kia mình lại cảm thấy không theo cảm xúc mà theo lý trí nhiều quá thì sợ có thể là nhàm chán hoặc là gây xung đột. Trong cuộc sống hàng ngày, nếu như mà một couple mà cả hai người lại quá là phụ thuộc vào cảm xúc thì liệu cái mối quan hệ đấy có healthy hay không, balance không? Tại vì thực ra mình chưa trải qua một mối quan hệ nào được gọi là chính thức hay là nghiêm túc á, nên là mình nghĩ mình không trả lời được câu này. Bạn bao nhiêu tuổi rồi ạ? Mình 27 tuổi. Và đến bây giờ vẫn chưa có một mối quan hệ nào serious. Bản thân mình đối với đối phương trước á, thì có nghiêm túc. Nhưng cho đến một lúc thì họ cảm thấy nó không đi đến đâu hết, mọi chuyện kết thúc. Tại sao lại kết thúc, cho phép Giang được hỏi được không ạ? Thì tại vì cái câu trả lời mình nhận được là người ta nói với mình như vậy. Câu chuyện không đi đến đâu, địa lý cách xa, quá xa, hoặc là mình bị cắm sừng, mình không biết được. Đối với em thì em là một người rất sentimental. Một partner của mình luôn luôn ở bên cạnh mình, gần nhất có thể, nhiều nhất có thể. Nếu như mà phải đi đến long distance relationship thì thực sự phải là một cái mối quan hệ rất là serious rồi với em. Và em nghĩ một khi mình đã serious rồi thì cái long distance nó cũng không còn là một cái khoảng cách, một cái trở ngại quá lớn nữa. Mình có thể đến Hà Nội thăm Giang, đi chơi với Giang, hoặc là khi nào Giang rảnh thì cuối tuần vào Sài Gòn thì tụi mình đi chơi. Mình muốn dành nhiều thời gian hơn cho người bạn của mình. Nếu mà đã serious như thế thì liệu bạn có consider để chuyển ra Hà Nội với Giang không? Mình sẽ consider nếu như mình có thể kiếm được một job
stable ở đó. Em rất là open cho tất cả mọi người. Trước đây thì em cũng có làm một số chương trình support cho cộng đồng LGBT. Em nghĩ là mọi người ở trong cộng đồng LGBT, nhất là ở Việt Nam, cần có một space để mọi người có thể nói lên tiếng nói của mình, để mọi người có thể giao lưu và gặp gỡ với nhau. Đối với các bạn nữ, em cũng không có quá nhiều kinh nghiệm. Em rất là open với một bạn nào đó mà có thể chia sẻ với em về những cái sở thích của mình. Một bạn thích đọc sách hoặc là có chung sở thích về đồ ăn, we can hang out, we can talk. Mình tên là Hân, mình là một nữ kim ngưu, sinh năm 92. Công việc hiện tại của mình là kinh doanh và thiết kế tự do. Tính của mình thì khá là trẻ con nên là sở thích của mình bao gồm là sưu tầm mini figure của logo. Sở thích hơi kỳ cục một chút đó là thích chụp hình các bạn rồi bắt tụi nó cười toét ra, xong rồi vẽ sún răng các kiểu, giống như kiểu hồi xưa học lớp 1, lớp 2 mà đi học vẽ lên sách báo á. Còn thích đi uống rượu nữa. Mình đến đây mong muốn là sẽ kiếm được một date hoặc có thể là một người bạn mới. Mình muốn tìm một bạn nữ tuổi chắc tầm 20 hoặc đến 30, chín chắn một chút. Mình thích sự chín chắn và có những suy nghĩ tích cực giống như mình. Và tiếp theo, Justin xin trao Hân Phạm cho chị Tonya. Dạ. Đây cũng là một trong những nhân vật mà Justin thật sự rất là mừng khi mà tìm được bạn. Tại sao? Tại vì bạn tự tin. Em có nghĩ là cái thông số tự tin là có không? Em nghĩ bản thân em là tầm 85% tự tin. Trời ơi, người ta 60% là người ta đã dư xài rồi. Wow, ok, ổn. Thường những người bạn mà em đi chơi cùng á, thì họ nói là khi mà yêu ai hay thương ai á, thì nên giữ lại coi như là 30% Wow. tình cảm của mình lại cho mình. Hạn chế cái nỗi đau á, khi mà có cái gì đó xảy ra. Thì em cũng nghĩ bản thân em cũng có thể rơi vào cái trường hợp đó. Em có cảm nhận là mình đã từng thực hành cái trường hợp đó chưa? Có nhưng không thành công chị. Bản thân em sống khá là nhiệt tình Nhờ. và rất là dễ hòa đồng á. Nên là khi mà em đã thực sự quan tâm đến ai thì em không thể kiềm chế được Rất cái là phần hết trăm lòng. của mình. Sẽ có hai cái trường hợp trong câu chuyện này nha. Cái trường hợp thứ nhất đó là mình yêu 100% nhưng mà mình chỉ thông báo với đối phương á là không, bạn trong lòng tôi là chỉ khoảng 70% thôi. Và 30% đó mình giữ lại như một dạng vũ khí để đe dọa, kiểu như là tôi nói hết thì tôi mất giá rồi sao. Dạng thứ hai thì là không nên yêu 100%. Trong câu chuyện của Hân thì nó rơi vào trường hợp 1 hay là trường hợp 2? Em nghĩ là 100% nhưng thông báo 70 thôi. Đó là dạng mà chúng ta giữ lại để làm vũ khí. Thực sự thì ngồi đây nói để cho nó ra câu chuyện, ra hình ảnh cho tươi vui và cái gọi là cái thông tin từ bạn em chia sẻ với em á, chị nghĩ đó là khát vọng của các bạn đó, chứ không phải là các bạn đó thực hành được đâu. Như vậy thì trong cái việc mà em thực hành bị fail á, em bị thất bại á, chị nghĩ nó cũng bình thường thôi. Lý do đơn giản lắm, đó là khi mà chúng ta yêu và chúng ta có một cái cảm xúc thật với đối tượng á, các bạn không có đo đếm được đâu để nói rằng là chỉ nên 70 hay là 80. Nó là như vậy. Tình yêu nó vốn là như thế và nó cần được thể hiện như vốn dĩ, không có dọn dẹp gì được ở đây cả. Nhưng mà cái gọi là cái ý tưởng mà các bạn hướng tới á, thì chị nghĩ nó là như vậy nè. Hãy luôn nhớ rằng ngoài tình yêu chúng ta còn nhiều việc khác, chứ không phải là yêu 70%, mà là ngoài tình yêu chúng ta còn nhiều việc khác. Bạn cứ yêu say đắm, bạn không cần phải gọi là phải gò mình lại. Nhưng mà cái say đắm đó nó chỉ nên chiếm khoảng 14 tiếng đồng hồ trong 24 tiếng thôi. 10 tiếng còn lại là bạn phải ăn uống ngủ nghỉ để giữ gìn cơ thể của mình. Vài tiếng trong số 10 tiếng đó bạn phải tập trung cho sự nghiệp. Kiểu vậy, có nghĩa là yêu lúc này là yêu điên cuồng á. Thì cũng nên nhớ rằng là mình còn vài việc khác cần phải hoàn thành. Và nếu như trong trường hợp không may mắn chúng ta phải rời khỏi cuộc tình đó, thì chí ít là bạn vẫn còn những cái công việc khác mà vốn dĩ mỗi ngày bạn đều phải làm rồi, thì nó sẽ cứu cánh lại tình trạng rất là tệ về mặt cảm xúc của mình. Thì chị nghĩ chúng ta chỉ thực hành được điều đó, và chúng ta cũng nên thực hành điều đó, chứ không cần thiết phải nên yêu vừa vừa. Biết thế nào là vừa vừa, và thực tế thì cái lý lẽ của tình yêu nó không có đong đếm được, nên bạn cũng không có vừa vừa được đâu. Yêu là yêu, cho nên Hân không cần phải căng thẳng điều này. Chị nghĩ đó là điều đầu tiên chị muốn chia sẻ với em. Yêu đi đừng sợ mất giá. Dạ. Lâu lâu khổ đau một lần mới đã. Mới thấm sống. đúng không? Thực ra thì cũng nên trầy xước. Đúng. Trầy xước để kéo mài. Trầy xước để kéo mài có nghĩa là bạn phải chuẩn bị sẵn thuốc dự phòng, thuốc sát thương, những cái dược liệu để băng bó,
Và sau khi qua những cái cơn đau, những cái cơn trầy xước đó thì chúng ta sẽ có những cái vết sẹo mà nó đẹp như phù điêu vậy đó. Đúng. Vậy thôi. Để mình nhìn lại vết sẹo mình nói trời đây là kỷ niệm với thằng nào, với con nào. Dạ. Cái này với ai. Nhưng mà với điều kiện là phải cho nó thành sẹo. Cái sai lầm của rất nhiều bạn là không để cho nó kéo mài. Các bạn cứ khơi khẩy nó mỗi ngày với những cái tâm tình cũ, với những nỗi đau cũ, và các bạn không cho bản thân mình yên. Nhưng mà các bạn quên là cái người kia người ta đi mất rồi. Người ta không có ngồi lại người ta ngắm cái nỗi đau của bạn. Sao giống em quá vậy? Ôi, như đó, em như vậy thì Vậy thì tiếp đi, câu chuyện của em là như gì? vậy thì tiếp. Bây giờ em không cần hỏi chị sẽ hỏi em là thế thì với một người dễ tổn thương và không để cho vết thương kéo mài, em có sợ ngày hôm nay mình lại nhận một vết thương nữa với một trải nghiệm không vui không? Không đâu chị. Khó có thể mở lòng nhưng không có nghĩa là không thể. Tôi không biết là đường dài thì câu chuyện của Dustin như thế nào, nhưng mà đến đây thì tôi gặp toàn cực phẩm thôi. Đây là cực phẩm nữa. Cực phẩm. Rất là hay khơi khẩy nỗi đau nhưng không sợ trải nghiệm. Tại vì thông thường Dustin biết không, với những người sợ nỗi đau là người ta sẽ dè chừng, người ta khước từ hết mọi cơ hội trải nghiệm. Nhưng mà Hân lại là một cái dạng rất là đặc biệt. Chúng ta cũng không thể để quá khứ nó hành hạ và mình triệt tiêu hết những cái cơ hội của mình. Chị thích cái sự chủ động và dám đón nhận của em. Như vậy thì hy vọng là ngày hôm nay nó như thế nào thì em cũng đều cảm thấy rất là hài lòng. Theo chị nghĩ nếu mà phải yêu xa thì điều quan trọng nhất để giữ chặt mối quan hệ của hai người đó là gì? Trời ơi, thích những cái trải nghiệm kỳ lạ và khó khăn vậy mới chịu là sao vậy trời? Em thích làm khó bản thân mình lắm chị. Em đã từng yêu xa chưa? Đã từng chị. Yêu xa có bao giờ thành? Có chứ. Có anh. Hãy cho nhân loại niềm tin nào đó tin. Em chứng kiến hai Là đã cuộc tình thành. yêu xa thành. Cái thất bại lần đó có phải tại yêu xa không? Một phần chị. Như vậy thì 9 phần còn lại là gì? Do đối phương. Buộc phải sử dụng lại một câu rất cũ. Khi người ta muốn người ta sẽ tìm cách, khi không muốn người ta sẽ tìm cớ. When there's a will, there's a way. When there's a will, there's a way. Ok, cớ lúc này yêu xa nó lại trở thành một cái cớ quá tuyệt vời. Xa quá em ơi. Cái cớ một phần thôi mà đã làm thành vấn đề luôn. Thì nó đẩy vấn đề mà nó được sử dụng như một nguyên liệu chính. Thật sự thì chị đồng ý với Hân, và chắc chắn là rất nhiều bạn đang theo dõi cuộc trò chuyện của chúng ta cũng sẽ gật đầu rằng yêu xa nó bất lợi. Không có nghĩa là tại yêu xa mà chúng ta chia tay. Các bạn đừng quên là chúng ta sống trong thời đại nào chứ. Đúng rồi chị. Nếu như cách đây 30 năm tôi đồng ý xa cỡ nào nó sẽ là vấn đề. Tại vì điện tính khó khăn, rồi liên lạc khó khăn, đi lại khó khăn. Nhưng bây giờ xa cỡ nào? Xa nửa vòng trái đất, người ta bút vé máy bay, người ta bay 2 ngày là tới. Trong khi đó có những đứa mà nhà cách nhau 500 mét mà nó đã quyết định xa thì cả tháng không gặp nhau được một lần. Xa về địa lý khắc phục được, quan trọng là người ta muốn hay không. Đúng. Thế thì muốn hay không nằm ở lòng người. Tuy nhiên quay trở lại câu hỏi của Hân Phạm, chị lại không nghĩ đây là câu hỏi của riêng em. Đây là câu hỏi của rất nhiều bạn. Tại sao bây giờ các bạn lại hay yêu xa? Bởi vì cũng chính vì cái sự thuận lợi của thời đại mà cái việc mình kết nối với một ai đó ở muôn trùng khơi đối với mình về mặt địa lý nó rất là dễ diễn ra. Chỉ cần một vài cái click chuột là các bạn có thể gặp gỡ được một cái bạn cách nửa vòng trái đất, đi rất lâu mới tới. Cho nên là nó dễ dẫn đến cái tình trạng là mình lỡ phải lòng một ai đó ở cách mình nó quá xa về mặt địa lý. Thế thì bây giờ vấn đề chốt lại là gì? Là ở lòng người thôi. Dĩ nhiên là lòng người ở đây là nếu như nó đủ đầy thì người ta sẽ tìm cách để người ta kéo gần cái khoảng cách địa lý đó lại. Còn nếu như mà cái lòng người nó không đủ đầy rồi thì dù khoảng cách địa lý đó bao nhiêu nó cũng không là vấn đề. Có điều là cái phương thức yêu nó phải khác nhau giữa yêu gần và yêu xa. Các bạn yêu xa thì các bạn không được đòi hỏi người yêu của mình mỗi ngày đều phải ship trà sữa tới cho mình. Nó phi lý cuộc đời lắm, làm sao mà làm được cái điều đó. Mà ảnh đặt hoặc là cổ đặt trên đi, nó giao tới cho bạn, nó rất khác với việc là ảnh tự tới ảnh đem cho mình một ly trà sữa. Thế thì chúng ta sẽ phải có những cái đòi hỏi phù hợp với cái cuộc yêu đó của mình. Mình phải trả lời là mình đang yêu một người như thế nào, hai đứa ở trong hoàn cảnh nào, thậm chí là điều kiện kinh tế ra làm sao. Thì chúng ta từ đó sẽ xây dựng cái phương thức gìn giữ tình cảm cho nó tương đồng. Và khi người ta còn thuận lòng với nhau, người ta sẽ cùng ngồi lại với nhau để nói về cách. Còn khi người ta không thuận lòng rồi thì người ta sẽ tìm cái cớ. Và yêu xa là một trong những cái cớ rất tuyệt vời để người ta có thể giãn cách nhau ra. Hy vọng rằng là em dù thế nào, nếu như phải trải nghiệm lại yêu xa một lần nữa thì chúng ta sẽ quan trọng nhất đó là lòng người cách nhau bao xa. Chứ khoảng cách địa lý nó không là cái câu chuyện để cho cả hai tạo ra thành một cái cớ cho những cái xung đột trong tình cảm. Không biết là do trùng hợp, ngẫu nhiên hay là cái gì mà cái chữ yêu xa này nó lại... Wow, tôi bắt đầu nhận ra vấn đề rồi.
Em có tin định mệnh không? Em có tin vào định mệnh không? Không, chị muốn hỏi em là em có tin vào sự xếp đặt của vũ trụ không? 60%. 60% nữa là được rồi. Cô gái này lòng tin rất là lớn chị. Em thích cái điều mà khi mà gặp bạn mình cảm thấy dễ mến, muốn nói chuyện và tin tưởng liền. Chị thích cái chủ động trải nghiệm của Hân Phạm. Dù ngày hôm nay dating thay mặt vũ trụ xếp đặt cho em điều gì thì chị hy vọng rằng là với cái sự chủ động trải nghiệm của em đủ sức để có thể chủ động trong cái trải nghiệm đó và hài lòng với cái trải nghiệm đó. Và bây giờ trò chơi password bắt đầu sau 3, 2, 1. Bắt đầu. Tổ ấm, Gia đình. 1 điểm. Đường ray. tàu hỏa, Chính xác. Thắng rồi. Chúc mừng hai bạn. Và bây giờ bạn ghế xanh hãy mở cái hộp quà màu đen, trong đó có 3 lá thăm. Bạn hãy chọn bất kỳ một lá. Oh. Blinded hug in 10 seconds. Bịt mắt ôm nhau 10 giây. 10, 9, Đúng position 8, cho anh. move, make a move. 7, 6, tiến lên. 5, 4, 3, See shit. 2, 1. Ok, trở về, lùi về chỗ cũ, lùi It về chỗ smells good. cũ. Thank you. biết là bạn ấy thơm, rất thơm. Còn em cảm thấy Giang á, vừa người, nhỏ người ấy. Bạn sẽ chọn nấu ăn ở nhà hay ra ngoài ăn? Mình sẽ chọn ra ngoài ăn. Bởi vì nếu mà có ai nấu ăn ở nhà cho mình thì mình mới ăn được. Nhưng mà Giang này rất hay nấu ăn. Đồ Việt Nam thì Giang nấu không được nhiều món lắm, nhưng mà có thể nấu được rất nhiều đồ Tây và làm bánh nữa. Oh. Nhưng mà có một vấn đề là Giang không bao giờ rửa bát. Hân là chuyên gia rửa bát. Ồ, mới phát hiện ra tên nha. Spoil tên luôn rồi, thôi nói tên luôn đi. Em có nghĩ là em sẽ phải nấu ăn mỗi ngày không? Em có chấp nhận chuyện đó nếu mà trong mối quan hệ không? Thực ra em rất thích nấu ăn nên em rất vui vẻ thôi khi mà nấu ăn mỗi ngày cho chính em đã và cho những người xung quanh của em. Thanh thích ăn món gì nhất? Thì thôi chọn theo từng nước nha. Ok. Đồ Nhật thì thích ăn sashimi. Đồ Việt Nam thì thích ăn mắm. Mắm là gì? Không biết. Đúng rồi, người Bắc không biết mắm. Người Bắc đâu có ăn mắm. Mắm làm từ thịt ba rọi á. Sau rồi người ta làm với cả mắm tôm á. Tuyệt đỉnh luôn. Ví dụ đồ Nam mà thích ăn món gì? Đồ Nam, ví dụ Giang rất thích ăn cơm tấm này, rất thích ăn bánh canh này. Thân giao cách cảm. Câu hỏi đầu tiên. Bạn chọn du lịch khám phá hay du lịch nghỉ dưỡng? 1, 2, 3. Khám phá. Phá. 1 điểm cho các bạn. Tóc dài hay tóc ngắn? 1, 2, 3. Cả hai. You fail. Nếu được phẫu thuật thẩm mỹ một bộ phận trên cơ thể, bạn sẽ chọn bộ phận nào? 1, 2, 3. Cằm. Không có gì hết. Mất 1 điểm. Lúc có thời gian rảnh, các bạn sẽ chọn đọc sách hay nghe nhạc? 1, 2, 3. Nghe sách. nhạc. Là thua 3 điểm rồi. Cheers. Cheers. Công khai giới tính với gia đình. Nên công khai giới tính với gia đình, open với những người thân của mình hơn để cho gia đình hiểu mình hơn. Giang nói vậy thì có nghĩa là Giang đã come out với gia đình chưa? Chưa. Thực ra thì Hân cũng chưa officially come out với gia đình, nhưng mà Hân có 5 anh chị em lận và rất là nhiều bạn bè, nên là hầu như là mọi người đều biết hết trừ bố mẹ Hân. Hân nghĩ họ biết đó, nhưng mà cái vấn đề đó không nhắc tới thôi. Giang nghĩ là Giang cũng như thế, cho nên là chưa bao giờ mình nói ra cả. Lúc đầu tiên Hân tâm sự với lại người anh rể của Hân, tại vì người đó thực sự là quan tâm từ lúc Hân còn học lớp 1 cơ, cho đến tận cái lúc mà Hân tầm 20, 21 á, thì Hân nói ra cho anh của Hân biết. Xong rồi sau đó Hân nói với một người chị lớn của Hân, thì cái người đó với Hân bây giờ rất là thân, rất như là làm partner, làm chung với nhau á. Lúc đầu người chị đó nói với Hân một câu rất là buồn: If you are a lesbian, I would be so sad. Và Hân khóc rất là nhiều, chắc phải mất cả tuần chỉ để suy nghĩ đến cái chuyện đó, khóc lóc vì cái chuyện đó. Nhưng mà cho đến thời điểm hiện tại thì anh chị em của Hân á, đều ok với Hân, vẫn đối xử với Hân như một người em. Khi mà người bạn của Thanh nói như thế với Thanh
Làm thế nào để Thanh đã overcome nó? Hình. Sao? Thực ra Hân nghĩ mọi thứ để overcome được là do sự tích cực của bản thân thôi. Và phải làm cho cái người đó hiểu được là mình vẫn là một người bình thường, một người bạn, một người em, mình vẫn là mình. Hân nghĩ thế nào khi mà người bạn của mình, người yêu của mình không chỉ thích nữ giới mà còn thích cả nam giới nữa, thì Hân sẽ nghĩ ra sao, cảm thấy thế nào? Có muốn đi đến một relationship không? Tại thực ra Hân không thể kiểm soát được tình cảm của ai hết. Nếu như người đó thực sự cảm thấy ở bên mình, người ta thấy dễ chịu, người ta thấy được sự quan tâm và người ta cũng thực sự quan tâm đến mình, thì Hân nghĩ ok, sẽ có kết quả tốt. Giang có nghĩ là mình sẽ có thể tiến đến hôn nhân với một người cùng với giới tính của mình không? Có, nếu như mà mình thực sự có tình cảm với nhau, nếu như mình đồng điệu với nhau về nhiều mặt thì I'm open, why not? 2 phút nặng đất sét bắt đầu. Khó hay dễ? Quá khó. Em sẽ dừng cuộc chơi. Còn 1 phút. Làm sao? Hết giờ. Dừng. Tự tin không? Dễ thương quá. Tự tin không? Con này em đoán nó là con rắn. Con này là con sâu. Con sâu đúng, con kia là ốc sên. Đây là quả dứa. Em đoán là quả dâu tây. Chỉ có một quả đúng mà thôi. Đó chính là quả dứa. Quả kia đó là quả chôm chôm. Các bạn đã thắng game thứ 3, game danh dự. Rồi bây giờ hãy mở hộp quà ra, chọn một lá thăm. Gift exchange, đổi quà. Quà của hai bạn đã được đổi ở đằng sau cái ghế của mình. Các bạn hãy ra sau ghế để tìm quà của người kia tặng mình. Tại sao lại là móc chìa khóa Lego? Tại vì Hân sưu tầm mini figure Lego. Tại sao lại là popcorn? Bởi vì Giang rất thích vừa xem phim vừa ăn popcorn. Popcorn is sweet, so are you. I am sweet. Hello there. Mình thử chơi một trò chơi nhé, đó là nhìn quà đoán người. Thì đoán là Hân có vẻ trẻ con. Hân tự nhận thấy mình là một người rất trẻ con, nhưng không phải lúc nào cũng trẻ con. Yêu nhau có bắt buộc phải hòa hợp trong tình dục? Hân nghĩ có. Yes, Giang cũng nghĩ như thế. Yêu nhau thì một tuần ít nhất cũng phải hết 6 ngày. Nhưng mà nhẹ nhàng thôi, chứ đâu phải là rough. Số lượng không quan trọng bằng chất lượng, kể cả là mình có yêu nhau lâu đi chăng nữa, nhưng mà khi mà mình nhìn thấy partner của mình ấy, mình vẫn phải luôn luôn thấy exciting. Chất lượng là gì? Giang sẽ uống một shot. Cũng khó, đối với em cũng khó luôn. Uống luôn. 1, 2, 3 dơ. Bây giờ mình nói về chất lượng của nụ hôn đi. Theo Hân, thế nào là một nụ hôn chất lượng? Hân thích sự nhẹ nhàng, không vồ vập. Nó có thể kéo dài nhưng mà nó tốc độ nhất định. Chứ nếu mà dài mà lúc nào nó cũng bà lằng lên thì rất là mệt. Ok. Thế thì Giang thích là sự nhẹ nhàng hay là thích như hổ báo một tí? Nồng cháy và ướt át. Giang không thích cái gì đấy quá chậm và quá là đơn điệu. Nhưng mà ví dụ như thử mở một bài nhạc, nó đang với một giai điệu như vậy, thì Giang có thích kiểu như là hôn người bạn của mình theo cái giai điệu đó hay không? Ý là chậm theo cái đó. Tùy hoàn cảnh thôi, tùy vào hoàn cảnh mình đang ở đâu, mình đang cảm thấy như thế nào. Bài nhạc đấy có thực sự làm cho mình feel it hay không? Ok, vậy thì Giang nghe nhạc, thể loại nhạc như thế nào? Giang là người học nhạc. Giang nghe rất là nhiều thể loại nhạc khác nhau, chứ không chỉ riêng một thể loại nào đấy. Thể loại Giang thích nhất và đã chọn theo học là jazz.
Nha, em nghĩ nếu mà ví dụ đi ăn một bữa tối lãng mạn thì ở nhà hàng hay là một nơi ngoài biển chẳng hạn, nếu mà nghe nhạc jazz thì nó sẽ giúp mình có động lực, kiểu như là make the move. Bạn có những biện pháp gì để bảo vệ an toàn tình dục cho bản thân và đối tác? Có nữ giới có condom riêng của họ nhưng mà nó không phổ biến. Hôm nay em coi được cái quảng cáo ở đâu của Mỹ phải, thay vì là của nam thì là wear condom, họ đưa nó vào trong một cái lớp cao su để bảo vệ, thì nữ giới cũng vậy. Em nghĩ là các bạn ở trong cộng đồng LGBT của mình vẫn chưa hoàn toàn có được những thông tin thật sự là đầy đủ và chính xác. Em nghĩ là các bạn còn cần tìm hiểu thêm nhiều hơn nữa. Các bạn có hay ghen không? Có. Giang thì rất ít khi ghen, nhưng mà một khi đã cảm thấy ghen rồi thì thôi luôn. Ghê thật. Anh nghĩ anh tầm 7,5. 7,5 là sao? Hân miêu tả một chút được không? Không biết nữa, nhiều khi trong cơn ghen mình lại nghĩ lại thôi, tự nhủ bản thân là thôi đừng ghen nữa. Thì có gì vẫn giải quyết được, hoặc là hỏi thẳng nhau luôn. Em nghĩ nó là một cảm xúc tự nhiên. Lâu lâu em tự tin nhưng em rất là low self-esteem về ngoại hình của em. Mình béo quá này nọ nên là chắc là người ta không thích mình nữa, hay là mình ăn mặc không được xịt tai, không được đẹp, rồi mặt thì bự như hình vuông như thế này thì người ta nhìn, người ta đang vi like, đang là hot trend mà cái mặt em nó như vậy thì nhiều khi nó lại gây một cái sự là nhàm chán chẳng hạn. Em thì rất ít khi ghen, nhưng em nghĩ là ghen có xuất phát từ sự tự ti rất nhiều. Bản thân em thì em không hay ghen lắm. Em chỉ ghen khi mà partner của mình làm một điều gì đấy sai, thì lúc đấy em sẽ ghen và em sẽ quyết định là thôi. Bây giờ là phần kết quả. Đèn sẽ dim xuống và trong vòng 10 giây các bạn sẽ quyết định muốn nhìn thấy mặt người kia hay không bằng cách uống một shot cuối cùng. Và khi bạn uống thì cái đèn ở bên bạn sẽ theo đó mà bật lên. Nếu cả hai cùng bật đèn thì rèm sẽ kéo ra. Nếu một trong hai bên không bật đèn, rèm sẽ không kéo ra thì các bạn sẽ không được gặp mặt nhau. 10 giây bắt đầu. 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1. Các bạn hãy đứng lên. How are you? Can we hug? Nice to meet you. Nice to meet you too. You're cool. Thank you. You too. Em cảm thấy Giang là một người rất là nhẹ nhàng, ấm áp, như là đúng chất là con gái Hà Nội. Em thấy giọng nói của Hân cũng rất là ấm áp. Chắc là một người tình cảm. Hóa ra tình cảm thật. Ấn tượng nhất là lúc bịt mắt ôm nhau 10 giây. Chưa biết gì về nhau hết, mình chưa cảm giác được cái style của người đó như thế nào. Nên là kiểu như là khi mà chạm vào thế này thì em thấy kiểu như là chắc bạn này mặc một cái đầm hay là cái gì đó kiểu vải lụa. Em thích phong cách của Giang, có chất riêng. Mái tóc S51 của Giang. Em nghĩ là em thích tất cả đẹp hơn so với tưởng tượng một chút. Các bạn có nghĩ là mình sẽ có một buổi hẹn khác không? Và đó sẽ là đầu tiên sẽ là Hà Nội hay Sài Gòn hay là một nơi khác? I would say Hà Nội. Okay. No, then it's okay. Đây là phần quà của chương trình, là một chai Jose Cuervo Traditional Tequila. Còn đây là một cái phần mỹ phẩm của hãng Addict Cosmetics, hai bạn có thể tự giải quyết. Okay. Đây là 2 chiếc nón bảo hiểm của USA Path Healthy Markets. Đây là cái tổ chức mà tài trợ cho chương trình và đem đến những cái thông tin hữu ích về bảo vệ sức khỏe cộng đồng LGBTQ. Okay. Yes. Thank you. Thank you, anh Dustin. Love is black, baby. Yeah, oh. Trên trần gian mấy ai cho tình yêu mà muốn phí hoài. Hãy học trò đi trước khi nhận lại hết tình yêu như ý thao.
Và bây giờ chúng ta lại có thêm một cặp nữa, hai con chim ríu rít nữa, ríu rít đi. Chia quà đi, tự quyết định quà đi. Các bạn nghĩ sao về hai cô gái này? Các bạn có ship hai cô gái này không? Dustin thì không ép buộc ai cả, nhưng mà hai bạn đã tự hoạch định là chuyến đi đầu tiên là Hà Nội rồi. Ai nấu ăn, ai rửa chén cũng biết rồi. Còn chuyến đi thứ hai thì mấy người đã giấu, không ai biết hết. Ok, cảm ơn các bạn rất là nhiều. Và hy vọng là mọi người sẽ đăng ký kênh Dustin on the Go để theo dõi chương trình tiếp theo. Bye bye! Xin chào mọi người, cảm ơn mọi người đã theo dõi đến phút cuối cùng của chương trình Love is Blind tập đầu tiên. Và hy vọng là mọi người thích chương trình này. Hãy để lại những cái bình luận, góp ý, comment ở phía dưới phần trả lời này. Và mọi người đừng quên chúng ta còn có một mini game. Đó chính là hãy đặt một câu hỏi dành cho Hân hoặc là Giang trong tập vừa rồi mà bạn muốn biết. Và 10 câu hỏi sẽ được Hân và Giang lựa chọn để trả lời quay cái đoạn video Q&A. Ngoài ra thì 2 câu hỏi hay nhất sẽ được nhận 2 phần thưởng đến từ thương hiệu Profile Man và thương hiệu Addict. Good luck! Tham gia Love is Blind bằng cách điền vào form dưới đây và quay một đoạn video tự giới thiệu 2 phút và gửi về email loveisblindshow@gmail.com. Và đừng quên đăng ký kênh Dustin on the Go để theo dõi những chương trình hấp dẫn tiếp theo. See ya!